tại trụ cờ Việt Mỹ trong khu phố thương mại Rainier Avenue của cộng đồng người Việt quốc gia Seattle và phụ cận, trên khu đất công viên của thành phố. Có lá cờ vàng ba sọc đỏ luôn tung bay như niềm tự hào và tưởng nhớ về miền Nam tự do. Mỗi ngày mùng 1 Tết lại là dịp tổ chức lễ thượng kỳ đầu năm, phần lớn do các hội đoàn, quân đội như lực lượng cảnh sát quốc gia, lực lượng đặc biệt, hội không quân, hội HO, hội cựu sinh viên, sĩ quan dự bị Thủ Đức và một số bạn trẻ hoạt động tích cực trong cộng đồng. Nhân dịp này, một số ca khúc đấu tranh được ca vang, nổi bật là ca khúc Triệu Con Tim cùng với những nghi thức chúc xuân và phần phát biểu của đại diện giới trẻ có nhiều đóng góp hiện nay. Phạm Hoài Hương và Phạm Bảo Đôn, biên tập Báo Người Việt Tây Bắc và truyền hình SBTN, tường trình từ Seattle. Từ phương xa nhìn về quê hương, đất nước tôi sau 4.000 năm, ai nam con nay không còn. Ngày hôm nay
thân thơ.